Chương trình Tiếng Thơ mời các bạn đến với chùm thơ thứ ba Ngẫu Vị Của Ta Nơi Biển Đảo của tác giả Sa La Liêm Nguyễn. Từ lâu một dạ niệm Di Đà, cảnh khổ rất nhiều đã trải qua. Sống ở trên đời luôn nhìn nhân, cho lành mọi chuyện đất thêm hoa. Từ lâu đã rất thích thơ thiền, yêu lắm trên đời đóa bạch liên. Nghe bước chùa chiền thắm bảo điện, sợ lặng lạc dấu bất cõi tiên. Rốt chia cảnh khó bởi trong lòng, thương cảm người nghèo khổ khó không. Ấy bởi từ tâm luôn có sẵn, hận ta giả lao cũng tay không. Rừng thưa lắng tiếng gió lao sao, bên cạnh suối kia nước mãi trào. Sông lớn khơi nguồn từ núi thẳm, xuống đời vẫn đục biết làm sao. Oai đã đến mấy mùa mưa, suối bạc non xanh để nhân thừa. Có dông bạch liên hoa đất Việt, lặng nhìn vương vấn chốn quê xưa. Nhiều khi đã viễn cảnh sơn lâm, cảm thấy rằng ta trọn chẳng lầm. Biển biếc mây ngàn thanh tịnh quá, sóng vào gành đá dậy thanh. Bây giờ tuổi lớn trí không dư, kinh sách dường quên ý với từ. Chỉ nhớ trong đầu câu Phật hiệu, ta bà ngụm lặn bắt chân. Kiếp này đã khiến chẳng tròn duyên, dứt nợ tìm về chốn Bảo Liên. Nơi đó thanh nhàn không đói khổ, câu kinh tiếng kể mãi triền miên.